Video, tài xế xe bồn, hạ gục, vòi rồng trong nháy mắt. 1552. Thấy vòi rồng xuất hiện trước mặt, tài xế xe bồn đã lao thẳng xe qua và hạ gục chỉ trong nháy mắt. Đoạn clip được người đi đường ghi lại tại thành phố Ô Hải, Trung Quốc. Xe bồn lao vào vòi rồng. Hình ảnh ghi lại cho thấy, khi vừa hình thành, vòi rồng đã bị tài xế xe bồn lao qua và hạ gục chỉ trong nháy mắt. Cảnh tượng này sau khi đăng tải lên mạng xã hội đã nhận về nhiều sự quan tâm, chú ý. Một số người xem còn để lại bình luận hài hước, vòi rồng gặp mấy ông hung thần còn phải tắt điện, xe bồn này là chở gió bên trong nhé, gặp phải lốc xoáy mạnh thì có lẽ xe đã bay lên không trung rồi. Vòi rồng hay lốc xoáy có hình dạng là ống hút, hình phễu hoặc hình xoáy. Những ống hút khổng lồ này có thể cuốn sạch mọi thứ trên đường đi mà chúng gặp. Lốc xoáy có thể kéo dài từ vài giây cho đến hơn 1 giờ. Cơn lốc xoáy diễn ra lâu nhất trong lịch sử cho đến nay chưa được biết đến bởi có quá nhiều cơn lốc xoáy, tuổi thọ lâu đã được ghi nhận từ giữa những năm nửa đầu thế kỷ 20.